Chào bay, ấy chào bay. Giờ tao phải chọn con da chứ. Tại giờ họ thôi con nè. Con nè. Mày thôi cho chúng ta đem đi thầy thôi. Ta sao thầy xài lo lo. Con không á ham lên chắc thầy ha. Nên là tình thẻ tam nước y. Trong đầu ca thầy xài thì em biết mau. Ba người. Ôn vậy mà. Con để con. Chết như mưa tôi đâu chết nắng mưa thế. Còn hai tiết đó. Rồi bên lục biển
Mày định đi làm gì cho tôi